a geographic district, which includes the area where this church is located. Tôi là mục sư Scott Waterloo và thuộc về tổng hội Phúc Âm Liên Hiệp là Southwest District. I'd like to bring this meeting to order and ask that we choose a secretary to record the attendance and the voting. Chủ tọa của hội đồng đề nghị là hồi nãy là có thể hội đồng đưa ra cho ý của hội đồng. Let me ask, who is the secretary of the board of the church? Tôi đề nghị nominate Mrs. Michael's wife, but she declines. This is being declined. Yeah. Who is currently the secretary of the board of the church? I am, but because on this special conference, you need to have a member, not like a board. Not necessarily. Okay. The board secretary can act. That I would now ask for someone to make a motion that we appoint Michael Tron to be the secretary for this meeting. Ông muốn trong hội đồng phải có một người đưa lên để ông Trần Đức Miên là thư ký của hội đồng thì phải có sự chấp thuận của hội đồng. I need one to make the motion and another to second it. Nếu mà hội đồng đồng ý đó thì phải biểu quyết bằng cách giơ tay. I see the hand and I see a second. All those in favor of appointing Michael Tron to be the recorder or secretary for this meeting, please say aye. Aye. Hoặc là bằng cách là quý vị đồng ý ông Trần Đức Miên thư ký của hội đồng đặc biệt bất thường đây hôm nay thì giơ tay để cho tòa đi. Opposed? There's a hand raised. Right. Oh, okay. And are there any opposed to that? Có ai không đồng ý thì xin cho biết. The chair sees no votes in opposition. Okay. Như vậy thì hoàn toàn chúng ta đồng ý ông Trần Đức Miên là thư ký của hội đồng. Great. So Michael Tron has been appointed the recorder or secretary for this meeting. Our first order of business is to record the attendance of members of this church. Trước hết là chúng ta hội đồng phải thông qua cái sự hiện diện về tín hữu chính thức ở trong của hội đồng. Thưa hội đồng, tôi xin đọc member của Hội Thánh. Nếu mà ai mà có thì xin giơ tay và tôi sẽ ghi lại. Thứ nhất là anh Nguyễn Hoàng Anh, là chồng chị Cẩm Thuyên đó. Thì sáng nay tôi không thấy chị Cẩm Thuyên đâu phải không có. Chị Nguyễn Hoàng Anh, ông Lê Ngọc Bửu, bà Lê Ngọc Bửu, ông Nguyễn Chấn, bà Nguyễn Chấn, anh Lê Văn Chín không có, ông Đặng Văn Chương có, bà Đặng Văn Chương, cô Bùi Minh Chuyên, ông John Burton, bà John Burton là bà Lan đó, cô Dương Tuyết Đăng, anh Trần Diệp, chị Trần Diệp, ông Võ Dừa, bà Văn Lệ Dung, ông Nguyễn Anh Dũng, bà Nguyễn Anh Dũng, ông Trương Đức Quốc Dũng, bà Trương Đức Quốc Dũng, bà Nguyễn Phước Vĩnh Diêu, cô Trần Thị Thu Hà, bà Dương Hiếu Hạnh, ông Trương Quang Hiền, bà Trương Quang Hiền, ông Đào Thị Hiếu, cô Nguyễn Hoài, ông Nguyễn Huy Hoàng, bà Nguyễn Huy Hoàng, ông Nguyễn Lê Hùng, anh Phạm John, chị Phạm John là chị Phương Anh,
Ông Nguyễn Văn Khơi. Có. Bà Nguyễn Văn Khơi. Có. Ông Trần Đặng Kính không có. Ông Văn Ngọc Lâm. Có. Bà Văn Ngọc Lâm. Có. Ông Bùi Lộc. Có. Ông Michael với bà Châu Đặng không có. Chị Lưu Ngọc Mai. Có. Ông Trần Đức Miên là tôi. Bà Trần Đức Miên. Mục sư Thái Phú Quý. Bà mục sư Thái Phú Quý. Có. Bà Đào Thị Ánh Sáng. Có. Ông Nguyễn Phước Bảo Sơn. Có. Bà Nguyễn Phước Bảo Sơn. Bà Nguyễn Phước Mộng Thiên. Ông Lý Tín. Có. Bà Lý Tín. Có. Anh Nguyễn Toàn. Có. Chị Nguyễn Toàn là chị Quỳnh đó. Có. Phía sau. Có ai gọi dùm không? Với lại gọi dùm Pamela với mấy em vô. Luôn bên đây. Anh Quỳnh Quốc Trí không có. Bà Trần Xuân Trường không có. Anh Nguyễn Văn Tuấn. Có. Chị Nguyễn Văn Tuấn. Mục sư Tuệ. Có. Bà Võ Ngọc Tươi. Ông Võ Ngọc Tươi. Cô Bùi Kim Vân. Không. Ông Nguyễn Toàn Vẹn. Có. Anh Alexander Whitehacker. Is here? Yes. Okay. Anh Đặng Thiên Ân. Kia. Cô Đặng Hồng Ân. Lê Tuấn Anh không có. Christian Lee không có. David Lee không có. Nguyễn Hảo không có. Jeremiah. Here. Không có. Pamela. Here. Paul không có. Peter. Here. Richard. Here. Timmy. Lê Thị Huyền. Tất cả là 58 người. Tất cả những người tôi đếm trong này là 58 người. Bây giờ xin quý vị đưa tay lên. Phía bên này tôi nhờ anh Hiếu và chị Trương đếm giùm. Phía bên này tôi nhờ chị Ái Đức và anh Hiền đếm giùm rồi cộng lại 58 người tất cả. 58 total. Count, make sure that's right. 58. Please raise your hand. That's 58 of a total membership of 58 for the present. Okay. 72. Hai. Hai nghìn. Đưa tay lên chưa? Rồi rồi 22 tất cả. 22. 22 bên này bao nhiêu? 33. 34. Đếm là anh chưa? Đếm. 57. Đưa lại đưa để. One more. Cô hồi nãy Cô Quỳnh. cô Quỳnh mới vô đó. 58 đúng rồi. 58. Great. Okay, the chair, that is I, declare that we have a sufficient number to conduct the meeting, which is a quorum. That's 58 out of the total membership of, Michael? 78. 58 out of a total of 78. 78, which meets the requirements for quorum under both Texas law and the parliamentary authority for today's meeting, which is which would be a majority of the members, so that we're able to conduct the meeting. Okay. Now I'm going to need a little bit of verbal translation. Would you like to come back up? Or would you, Tommy, would you like to translate for me? Okay. Pastor, let me make my preliminary statements. I would like to thank Mr. Painter and Mr. Kaiser, who have both worked diligently to Chân thành cảm bring ơn this hai day. vị khách, đó là hai vị đại diện cho Legal Work cho chúng tôi, đó là ông Robert và ông Jimmy có hiện diện buổi sáng này. Mr. Painter representing your church. Ông Jimmy Robert Painter là đại diện cho nhà thờ.
and Mr. Kaiser representing the Southwestern District. Ông Kaiser là đại diện cho tổng hội. My thanks to both of you. Và cảm ơn hai vị. We are about to vote on 4 resolutions or decisions. Chúng ta sẽ dựa lên hiến chương và bắt đầu chúng ta cũng sẽ bầu cử. And these decisions are yours. Và những gì quý vị đồng ý là hoàn toàn thuộc về Hội Thánh. They're not my decision. Những sự đồng ý không phải là They're not a lawyer's decision. quyền của chủ tọa hoặc là And they're not your church officer's decision. người đại diện cho tổng hội, nhưng mà là của Hội Thánh. The decision rests with you. Những gì quý vị đồng ý đó là thuộc về của Hội Thánh. The 4 resolutions, the first of these resolutions is to become an accredited church of the Southwestern District of the Christian and Missionary Alliance. Become an accredited church of the Southwestern District. And it's not in the Constitution. Trong hiến chương thì ở trong vòng mục thứ revolution của hiến chương, trong vòng thứ gì đầu tiên một người đi cần great church, không có nói gì thứ gì. Is it clear? Yeah. No, can you repeat it? Yeah. The first resolution Trong cái thỏa thuận trong buổi hội đồng năm nay là trong cái resolution number 1 đó, là trong cái điều đầu tiên đó là to become an accredited church of the Southwestern District of the Christian and Missionary Alliance. có nghĩa là Hội Thánh sẽ nằm dưới trực thuộc của Hội Thánh của tổng hội CMA. Let me make a comment at this point that a yes vote on this and the other resolutions, as a matter of fact, but a yes vote on this essentially means that you come out of the status you've been in, that is in conflict with the Vietnamese district and also with the Southwestern district, and officially become part of the district. Thì cái những gì chúng ta đã trải qua trong giai đoạn đầu nó có giữa sự bất đồng, chúng ta tách ra khỏi giáo hạt Tin Lành Việt Nam và không được vào trong Southern District. Đi Yeah. When is the Martin to read it out? Yeah. Okay. Is it now clear as to what is before the church members? Hôm nay ông sẽ đưa ra 4 biểu quyết. Biểu quyết thứ nhất là quý vị đồng ý để gia nhập giáo hạt Tây Nam Hoa Kỳ. Vì trong những năm qua chúng ta có những sự kiện tụng với lại giáo hạt Việt Nam và giáo hạt Tây Nam. Và cái biểu quyết hôm nay là chúng ta gia nhập với tư cách là một hội thánh tự trị. Do any of you have questions about this first resolution or decision? Nên quý vị có câu hỏi gì về cái biểu quyết đầu tiên này không thì có thể đứng dậy và hỏi. Are you ready for a vote? Quý vị chuẩn bị để mình biểu quyết chưa? Okay, the chair. Question. He said, what is an accredited church? Thank you. There are 3 kinds of churches in our categories for local churches. Trong tổng hội có 3 cái loại hội thánh ở địa phương. The first is a church plant. Đầu tiên là một cái nhóm. The second is a developing church. Một cái nữa là hội thánh đang phát triển. The third is an accredited church. Và cái thứ ba là hội thánh tự trị. This is obviously not a church plant. Chắc chắn đây không phải là một cái nhóm người nhóm. The difference between a developing church
and an accredited church. Sự khác biệt giữa hội thánh phát triển với hội thánh tự trị. A developing church does not have its own rule. It is run by the district. Một cái hội thánh gọi là hội thánh phát triển á, thì tổng giáo hạt của cái hội thánh nằm trong đó sẽ là cái người có trách nhiệm trên cái hội thánh đó. It usually means that they don't have enough money. Nhiều lý do lắm, nhưng mà lý do thứ nhất là cái hội thánh phát triển thường là không có đủ tài chính, Or that they do not have mature leaders. hoặc là họ không có những người lãnh đạo mà trưởng thành. And therefore they have an advisory board. Đó là lý do tại sao hội thánh phát triển họ sẽ có một cái hội đồng cố vấn. But the big decisions are made by the district. Nhưng mà tất cả những cái điều mà quyết định trong hội thánh đó đều do giáo hạt đó có thẩm quyền. An accredited church has elected leaders and is financially self-supporting. Trong khi đó một hội thánh tự trị như hội thánh của chúng ta ở đây thì chúng ta có bầu những người lãnh đạo của chúng ta và chúng ta có đầy đủ về tài chính để tự trị. The recommendation brings before you this church entering as an accredited, self-supporting, self-governing church. Cho nên cái biểu quyết thứ nhất mà chúng ta sẽ bỏ phiếu là hội thánh chúng ta sẽ gia nhập giáo hạt Tây Nam với tư cách là một hội thánh tự trị. Chúng ta tự lo cho chúng ta được về lãnh đạo và tài chính. Does that answer your question? Thank you. That was a good question. Are there any other questions on this first resolution? Vì còn có câu hỏi gì đó? From the back. Yes. What are our obligations as an accredited church? Thank you. Câu hỏi là trách nhiệm của cái hội thánh tự trị là như thế nào? We will get into that with the second resolution. I'll go into details on that. His question was, what are the obligations of an accredited church? The second resolution has to do with our constitution. Cho nên cái đó câu hỏi nó sẽ được trả lời trong cái biểu quyết thứ gì, nói về cái bổn phận và trách nhiệm của cái hội thánh tự trị trong cái câu hỏi. If you vote yes on this, we move on to the second and explain those obligations. If you say no, then we don't go any further. Biểu quyết thứ nhất nếu quý vị đồng ý hết á, thì mình mới đi qua biểu quyết thứ nhì, còn nếu quý vị không đồng ý hết á, thì là chúng ta ngừng cái đó. Are we ready for a vote? Yeah. Okay, we're going to do this by hand vote. Okay, and only members should be raising their hands. All those who are in favor of becoming an accredited church in the southwestern district of the Christian and Missionary Alliance, raise your Nếu quý vị hand. đồng ý là gia nhập giáo hạt Tây Nam với tư cách là một hội thánh tự trị, xin giơ tay lên. And keep your hand in the air Xin until chị Hải Đức it has đến cái bên been này counted. dùm. Chị Hải Đức với anh Hiền đến bên này. Dương, anh Diếu đến bên này. Keep your hands up until everyone has been counted for this vote. Cứ đưa tay lên tới khi nào họ nói đếm rồi thì quý vị mới để tay xuống. Dạ. Bên đây 21. 35 anh. Và số phiếu trên này Tính anh từ luôn á. 35 bên này phải không? Dạ. Anh Sơn, 21 anh bên Sơn này. chưa đếm anh 21 Sơn. nhưng mà chưa có anh với anh Sơn đó. Anh có đếm mục sư tôi coi rồi, vậy là đúng rồi 58, 58 total. 58 Let the record indicate that 58 of 58 members present voted yes. Và ghi trong biên bản là 58 người trên 58 người bỏ phiếu là đồng ý gia nhập giáo hạt Tây Nam. Okay. Resolution number 2. Biểu quyết số 2. To adopt the uniform constitution for accredited churches in the Alliance. Còn biểu quyết thứ hai là chúng ta sẽ chuẩn nhận hiến chương của Tổng hội Phúc âm Liên hiệp. Okay. This answers the question of meaning or obligations that was asked earlier.
Và tôi sẽ trả lời cái câu hỏi là trách nhiệm và bổn phận của một hội thánh tự trị như thế nào khi mà gia nhập vào một cái giáo hạt. I'm going to go over not the whole Constitution, but certain parts, so that you will understand the most important elements that you would be voting on when you vote to accept the Uniform Constitution. And I should say that every church in the Christian and Missionary Alliance in the United States adopts the same Constitution. Và cái tờ hiến chương này là cho hết tất cả những hội thánh nào mà gia nhập vào tổng hội của Liên hiệp. I'd like to begin by talking about Article 2. Tôi đọc trong cái hiến chương điều thứ 2 khoảng 2. Mối quan hệ hội thánh này được kết nối và phụ thuộc vào giáo hội tổng hội, tức là Hội Truyền giáo Phúc Âm Liên hiệp, là tổ chức phi lợi nhuận ở Colorado. Khi xem xét các lợi ích chung được tạo ra và có được từ mối quan hệ này, có thể hiểu được rằng Hội Truyền giáo Phúc Âm Liên hiệp đang dựa vào những điều này để đồng ý khởi xướng hoặc tiếp tục mối quan hệ đó. Tức hội thánh đồng ý tuân theo các điều khoản và điều kiện của điều thứ 14 và thứ 16 liên quan đến quyền thu hồi tài sản của hội thánh được công nhận. And in English, let me summarize that Article 2 of the Constitution places this church in a relationship with the Christian and Missionary Alliance. Its national office is in Colorado Springs. Its district office for you is in Arlington, Texas. And that when you adopt this Constitution, you agree to remain in relationship to us, and that you are subject to the authority of the Christian and Missionary Alliance and the Southwestern districts. To include Article 16, which I will talk about separately. Okay. In Article 3, I'm not going to ask you to read the whole thing, except to say that the qualification for membership is the same in every Alliance church, and that is the membership is regenerate, that only Christians, that is born-again Christians, can be members of an Alliance church. Yes, like that. Trong cái điều thứ that's in Article 3. Article 3 tức là cái phần thứ 3 của hiến chương của tổng hội của Liên hiệp, đó là thành viên của hội thánh phải là những người đã tin nhận Chúa. It also means in Article 5, government, it specifies that you shall have an annual meeting for reports and the election of officers, elders, and members of your governing authority. Và trong cái phần thứ 5 của hiến chương sẽ nói về vấn đề thẩm quyền trên hội thánh, thì chúng ta có thể là hội thánh sẽ bầu ra những người lãnh đạo ban chấp hành chấp sự hoặc là những ban ngành khác để mà điều hành cái hội thánh. In Article 6, governance authority, the senior pastor is the chair of the governing board of the church. Và cái phần 6 của hiến chương thì nói về vấn đề thẩm quyền trên hội thánh, thì là một sư quản nhiệm sẽ là chủ tọa trong cái ban chấp hành của hội thánh. I'm going to read one thing specifically because it has an impact on the way this church currently is governed. In the English, it says all officers, committees, and organizations except the nominating committee are amenable to or under the collective oversight of the elders. You see that second paragraph. Second paragraph of the governance authority. Tôi xin được đọc trong điều khoản thứ 6.
các cuộc họp đặc biệt có thể được triệu tập bởi chủ tọa hoặc bằng văn bản yêu cầu một nửa số thành viên của ban trị sự, tất cả các chấp sự, ủy ban và các tổ chức ngoại trừ ủy ban đề cử đều có thể tuân theo sự giám sát chung của ban trị sự. My reason for mentioning this is you currently have deacons, but under the Alliance Constitution, your highest ruling or oversight is your elders. So you must, according to this Constitution, elect elders. Theo hiến chương thì chúng ta sẽ bầu ban trị sự của Hội Thánh. I would like to move on to the Article 16, reversion of property. Chúng ta sẽ đến cái phần thứ 16 của hiến chương. Quý vị đừng lo, quý vị sẽ nhận được cái bản sao của tiếng Việt để quý vị có thể đọc là sao. Nói về vấn đề tài sản của Hội Thánh. This is probably the most legally sensitive element of the whole document. Trong cái hiến chương thì cái phần 16 này rất là tế nhị về vấn đề của Hội Thánh với lại giáo hội. And I'll read the English. This is under property reversion right here. Let me read the English. Any of the following shall constitute a property reversion event. Now, if you vote to become a member, an accredited member of my district, this applies to the property of the church. Khi quý vị đồng ý với biểu quyết là sẽ chuẩn nhận cái hiến chương của giáo hạt của tổng hội đó, thì là cái điều thứ 16 hôm nay nói về vấn đề mà có những cái trường hợp mà tài sản sẽ thuộc trở về lại với lại giáo hạt. I will read it in English and we'll follow up in Vietnamese. If any of the following shall constitute a property reversion event: A, the decision or action of this church to disaffiliate or otherwise separate itself from the Christian and Missionary Alliance without prior written approval of such decision or action by the District Executive Committee of the district, that is the Southwestern District. B, the failure for any reason of this church to be subject or to abide by the purposes, doctrines, teaching of the Christian and Missionary Alliance. Or C, the failure for any reason of this church to qualify as an accredited church. And that really has to do with doctrine and practice. Or D, if the church terminates its existence for any reason, if the church were to dissolve. Tôi xin đọc phần khoảng điều trong số 16 phần 1. Những sự kiện thu hồi tài sản. Bất kỳ điều nào sau đây sẽ hình thành một lý do thu hồi tài sản. A. Khi Hội Thánh quyết định hoặc có hành động tách ra khỏi Hội Truyền giáo Phúc âm Liên hiệp mà không có sự chấp thuận trước bằng văn bản về quyết định của ủy ban trị sự hoặc tương đương từ giáo hạt nơi đặt nhà thờ đó được thành lập. B. Sự vi phạm dù bất kỳ lý do gì mà Hội Thánh đã không tuân theo bất kỳ mục đích, tập quán, giáo lý của Hội Truyền giáo Phúc âm Liên hiệp. C. Sự vi phạm vì bất kỳ lý do nào của Hội Thánh không đủ điều kiện trở thành một nhà thờ được công nhận của Hội Truyền giáo Phúc âm Liên hiệp, như hoặc phần B là chấm dứt sự tồn tại của nhà thờ này vì bất kỳ lý do. I mention this to make sure that everyone in the room understands what the rules are.
Tôi muốn nhắc để quý vị hiểu rõ về những cái điều luật trong cái hiến chương như thế nào. And I should say about this reversion clause information is it covers more than one page in the Constitution. Và cái điều này nó chiếm hơn một trang trong hiến chương về vấn đề thương quyền tài sản. That this is extreme circumstances. Cái này rất là khi nào tới một cái tình trạng rất là quá không thể nào mà chấp nhận được nữa. And I promise you that I will do everything, not only with this church, but with every church in the district, so that we never get to that place. Với cương vị là giáo hạt trưởng, tôi hứa với quý vị cũng như tất cả những hội thánh trong cái giáo hạt của tôi là không bao giờ để cho đến cái giai đoạn mà phải làm như thế này. I am reminded of the scripture to pursue the unity of the Spirit and the bonds of peace. Tôi nhớ là Kinh Thánh nói về vấn đề mà mình phải liên hiệp ở trong Thánh Linh, trong đức tin của chúng ta. Let me say one more thing, and this has to do with Article 17. Điều kế tiếp là cái phần điều 17 trong hiến chương. The Constitution does not tell a local church everything as to how it should run. Thường thường thì giáo hạt không cần phải nói với lại cái hội thánh địa phương là phải hoạt động như thế nào. And that is why we have bylaws. Đó là lý do tại sao chúng ta có nội quy của hội thánh. And so Article 17 tells us that you are allowed to write bylaws and make sure that they conform to the Constitution. Cho nên cái điều khoản 17 trong hiến chương nói là chúng ta có thể làm một cái nội quy cho hội thánh, nhưng mà cái nội quy đó không thể nào đi ngược lại với lại hiến chương của tổng hội của Liên hiệp. Our last resolution today deals with that question. Và cái biểu quyết cuối cùng nó sẽ nói về vấn đề đó. At this point, knowing that I did not read the entire Constitution in English or Vietnamese, I ask for questions. Mặc dù chúng tôi không có đọc hết tờ hiến chương, nhưng nếu quý vị có câu hỏi gì về vấn đề này thì xin hỏi. The reason why I want to explain to my member because two things. One is the board of deacon, and number two is property. That's why I want to explain to them. Thứ nhất là cái hồi nãy đó ông đọc cho quý vị biết cái hiến chương của tổng hội. Nhưng mà trong đó có hai phần mà tôi muốn giải thích cho quý vị. Thứ nhất là cái hiến chương nói là cái board, họ có cái board nó kêu là elderly, tức là trưởng lão. Mình không có cái đó, mình có ban chấp hành, tức là governing board, tức là có 4 người trong ban chấp hành và chịu trách nhiệm tất cả những cái việc trong hội thánh. Cái lý do là tại vì mình có cái bylaw mà ông nói là chút xíu nữa mình sẽ 60 ngày mình sẽ submit cái bylaw của mình. As long as cái bylaw nó không conflict với lại cái constitution của tổng hội. Và cái bylaw đó cho mình biết mình có thể thay đổi một vài điều ở trong đó, ví dụ như mình có ban chấp hành instead ban trưởng lão. Đó là cái thứ nhất. Thành ra quý vị không có lo cái chuyện đó. Cái vấn đề thứ hai là vấn đề property. Hồi trước giờ đó, khi mà chúng ta thành lập cái hội thánh đó, thì mình cứ nghĩ là mình ở trong tổng hội CMA. Thành ra khi mà mình mua cái building này đó, thì trong cái deed nó đề cái câu rõ ràng là như ông đã nói là nếu mà mai mốt mình đổi cái doctrine hoặc là mình ra khỏi CMA đó, thì cái building này thuộc về của họ. Đó. Thành ra cái câu đó nó vẫn có. Thành ra khi mà chúng ta quyết định là cách đây khoảng 2-3 năm chúng ta quyết định mà không có ở trong tổng hội nữa, tại vì mình bị conflict với giáo hạt Việt Nam. Với lại cái ông Dan Wezo, quý vị nhớ rõ ràng ông tới, ông cũng nói hứa hẹn nhưng mà cũng không có đi đến đâu.
thành ra đó là do tại sao chúng ta tách ra. Sau khi tách ra thì họ đòi lại cái building, tại vì trong cái câu, trong cái tiết nó có cái câu đó. Tôi cũng đã nhờ ông luật sư của hội thánh mình đó hỏi cái vấn đề đó, tại vì bây giờ khi mà chúng ta gia nhập đó thì là 10 năm sau đó, đúng ra là 10 năm sau đó thì cái câu đó nó mới có ở trong đó, nhưng mà hiện thời thì câu đó nó có trong đó. Nhưng mà dẫu thế nào đi nữa đó, thì quý vị biết rõ ràng mình không thể, hồi trước giờ mình đã muốn gia nhập rồi đúng không? Đó, cái đó là cái thứ nhất. Cái thứ nhì đó, mình không thể nào độc lập được, từ vì độc lập đó họ nói này nó đủ thứ hết, thành ra mình muốn trở lại với CMA. Hồi trước giờ mình vẫn muốn ở CMA, cái mình muốn đi ra cái building này là cái lúc mà hai ba năm rồi này chúng tôi đã nhức đầu về fighting với họ. Bây giờ là lúc mà chúng ta cầu nguyện như ông nói đó, mình bỏ qua hết mọi thứ để rồi mình gia nhập tập hội CMA. Nếu Chúa muốn hội thánh này trong tương lai con cháu của mình sẽ ranh dưới CMA, mà nếu nó không muốn đó thì let them fight with them later. Okay, he explained two parts of the presentation. The first part is the bylaws. And so we will submit the bylaw to the district. But see, in our church, we don't have board of elders. We have the governing board. The governing board is elected by the deacons that the congregation elected. So that's the first part. And the second part is the property reversion. Mr. Tran said that, we've been fighting almost 5 years because of this. And then we all along, we want to join the Christian and Missionary Alliance. We don't want to stand alone. But because of the issues that we had earlier, so now we have a fresh start with a new superintendent. And so let's forgive and forget and then move on. Maybe we don't fight this battle about property in the future, maybe our children will, but maybe not. It's God's will. So let's move on with it. Thank you. Are we at this point ready to vote to accept the Uniform Constitution? Quý vị chuẩn bị để bỏ phiếu cho biểu quyết thứ hai, tức là chuẩn thuận cái hiến chương của Tổng hội Thông Hoa Liên Hiệp. Are there any questions before we vote? Khi bỏ phiếu, quý vị có câu hỏi gì không? Are we ready to vote? Chuẩn bị chưa? Okay. The resolution before us is to adopt the Uniform Constitution for accredited churches of the Christian and Missionary Alliance. Biểu quyết này là biểu quyết thứ hai, chúng ta đồng ý để chấp nhận hiến chương của Tổng hội cho Hội Thánh tự trị. Are we ready? All those in favor, raise your hand and keep it aloft until you have been counted. Nếu quý vị đồng ý thì giơ tay lên để chúng ta đếm. Mình phải thấy kỹ nữa. Anh Miên với anh chơi luôn. Tính anh Miên với anh Sơn luôn nha, 23. Để cho mày. 35. 58 out of 58 agree to the second resolution. Did we get the count? Yes, 58 out of 58 agree Okay. to the second resolution. We're back. I see that hand. Question? She would like for me to tell you that she has to go home to go to work. So, but she agreed to all of the votes. So, can she vote in absent? Yes, because we have these witnesses. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, we are batting 1,000, as we say in American baseball. I would like to move on to the third, which is the most complex
of the resolutions, so bear with me. Cái biểu quyết thứ ba này cũng rất là khó, nên tôi sẽ từ từ để giải thích. The first parts are not the voting material. They are what we call the reasons. Cái điều thứ nhất là chúng tôi liệt kê ra những cái lý do. And the first, which is entitled a whereas in English, Ở đầu, the Vietnamese Alliance Church voted to join the Southwestern District, and the church voted to accept the uniform constitution for accredited churches. That is, this is the logic. You just voted to join the district and accept the constitution. hiện tại thì Hội Thánh Hy Sinh đã đồng ý gia nhập giáo hạt Tây Nam và cũng như đồng ý chấp nhận cái hiến chương của Tổng hội của Liên hiệp. Now come the elements of the recommendation or the decision. Bây giờ là cái phần mà chúng ta sẽ quyết định. Number one, support the conclusion of litigation between the church and the Southwestern District, or to support bringing legal action to an end. Chúng ta sẽ quyết định là sẽ bãi lại hết tất cả những vụ kiện giữa chúng ta với lại Tổng hội. And number two, to authorize the church's attorneys to take action to dismiss claims and causes of action against the Southwestern District, and to facilitate dismissal of any of the Southwestern District's claims against the church. Và chúng ta cũng cho phép luật sư của chúng ta cũng như luật sư của Tổng hội sẽ bãi bỏ hết tất cả những vụ kiện giữa chúng ta với lại giáo hạt Tây Nam. What voting yes means, let me start financially. Voting yes to this means that we reach our hand over and turn a valve off. Ok, khi nếu chúng ta đồng ý bãi lại hết tất cả những vụ kiện giữa chúng ta với giáo hạt thì cũng như chúng ta có chắc để chúng ta cướp lại cái vấn đề mà chi phí về luật pháp của chúng ta. It means that we want to bring to an end all of the legal expenses. Và tất cả những chi phí cho luật sư chúng ta sẽ chấm dứt từ đó. But beyond the finances, it brings to an end the lawsuit and counter lawsuit between the district and the church. Và tất cả những vụ kiện giữa giáo hạt Southwestern. Ok, giáo hạt Tây Nam với Hội Thánh Hy Sinh đây sẽ không còn nữa. And I am here to tell you that if you vote yes to this, it will be a very happy day for me and for you. Mà nếu quý vị đồng ý bãi lại hết, tôi là người vui mừng nhất trong vấn đề này. Do you understand the resolution? Quý vị đã hiểu cái biểu quyết thứ ba chưa? Are we ready for a vote? Chúng ta chuẩn bị để mà có cái Okay, let me read the resolution and then I'll call for the vote. Number one, to support the conclusion of litigation between the church and the Southwestern District. And number two, to authorize the church's attorney, Mr. Pater, to take appropriate action to dismiss any and all claims and causes of action against the Southwestern District, and to facilitate the dismissal of any and all of the Southwestern District's claims against the church. And of course, Mr. Kaiser, representing the district, is here taking note as well. Cái biểu quyết thứ ba, nếu quý vị bỏ phiếu đồng ý, nghĩa là tất cả những vụ kiện giữa chúng ta với Tây Nam sẽ được bãi bỏ hết. Đó là lý do tại sao chúng ta có hai vị luật sư ở đây, thì vì họ sẽ có những dữ kiện này để họ tiến hành cái vấn đề mà bãi lại hết tất cả những vụ kiện. Are we ready for a vote? You have a question? No. He's ready. We have a question. I just heard the mention between the Southwestern District and the Vietnamese church here, but I haven't heard anything about the Vietnamese district because the start of the lawsuit is from the Vietnamese district. Ok, câu hỏi của chị. So where we stand? Chị có câu hỏi là nãy giờ mình nói về vấn đề những vụ kiện giữa mình với lại giáo hạt Tây Nam, nhưng mà không có nhắc về vấn đề của giáo hạt Việt Nam, tại vì giáo hạt Việt Nam là cái người đứng ra đầu tiên kiện chúng ta.
She is asking a very good question. Câu hỏi rất là tốt. And I would, at this point, ask either of the attorneys to correct me on this point of law if I am in error. Tôi sẽ đọc lên, mà nếu mấy quý vị luật sư mà thấy sai thì xin sửa cho tôi. The original lawsuit, as was pointed out in the question, was between this church and the Vietnamese district. Cái vụ đầu tiên đó là vụ kiện giữa Hội Thánh nhà ở đây với lại giáo hạt Việt Nam. What was discovered in the research of Mr. Painter were at least two things. Mr. Painter, correct me if I'm wrong on this. Is that number one, this church was not accredited in the Vietnamese district, but only affiliated. Ông luật sư của Hội Thánh mình là ông Painter đó, ông nghiên cứu khi cái vụ kiện xảy ra thì ông cho biết đó, Hội Thánh mình là không có thuộc về giáo hạt Việt Nam, mình chỉ giống như là giao lưu với họ thôi, chứ mình không phải là thuộc về họ. Affiliated churches do not have the reversionary clause agreements that an accredited church does. Tại vì nếu mà mình không phải thuộc về họ thì cái vấn đề mà tài sản như kia nó không có áp dụng cho chúng ta được. The second weakness of the Vietnamese position, the Vietnamese district position, was that district did not hold title to the property. Cho nên thứ nhất là giáo hạt Việt Nam không có thẩm quyền trên cái tài sản của chúng ta. Và thứ hai là họ không có thẩm quyền trên cái chủ quyền của tài sản của chúng ta. The result of those elements being brought forth was essentially that the Vietnamese district had to bow out of the legal proceedings. Đó là lý do mà tại sao giáo hạt Việt Nam phải ra khỏi cái vụ kiện tụng giữa chúng ta với Cộng hòa. But it became complicated, and I don't want to go into the complications. But at the time, the Southwestern District stood by the Vietnamese district and voted not to allow the church into the district. This was what year? Probably 2017 or so. 16, yeah. Rắc rối là như thế này nè, giáo hạt Tây Nam Southwestern District theo cái lời yêu cầu của giáo hạt Việt Nam không cho Hội Thánh Houston gia nhập giáo hạt Tây Nam vào tháng 12 năm 2016 khi chúng ta bỏ phiếu. So what happened was essentially the Southwestern District and the Vietnamese District traded places in the lawsuit. Is that a fair way of expressing how that developed? Cho nên nó đổi cái vị trí giữa hai cái vụ kiện với nhau từ Việt Nam, giáo hạt Việt Nam qua thành giáo hạt Tây Nam. Mr. Painter, is there something that you might want to say at this point? Yeah, probably. And all of this is simply to clarify why the Vietnamese district is not present or part of the lawsuits. Đây là những điều đã làm sáng tỏ về tại sao giáo hạt Việt Nam không phải dính dáng vào cái vụ mà tài sản của Hội Thánh. So where we are in terms of the lawsuits is there is currently a lawsuit that the Vietnamese district has actively against the church. Hiện tại bây giờ thì giáo hạt Việt Nam đang kiện chúng ta. As the superintendent said, it is a little legally complex, but essentially the Southwestern District has always had the best argument regarding the church's property. Nhưng mà về vấn đề tài sản thì giáo hạt Tây Nam Hoa Kỳ có thẩm quyền trên cái tài sản của chúng ta chứ không phải giáo hạt Việt Nam. And if you look at the claim that any district could have to the church's property, it would be the church, then the Southwestern District, and then the Vietnamese district would be below the Southwestern District. Cho nên khi mà vấn đề mà bồi thường tòa án thì là cái người mà được trước tiên là giáo hạt Tây Nam chứ không phải là giáo hạt Việt Nam, giáo hạt Việt Nam là sau đó. So what a vote in favor of this resolution would do is eliminate the conflict between the church and the Southwestern District. Cho nên khi quý vị biểu quyết cái việc của qua ta này thì là cái sự mà kiện tụng giữa chúng ta với giáo hạt Tây Nam sẽ không còn nữa. It would not eliminate the existing lawsuit that the Vietnamese district has sued this church that is still pending. Nhưng mà cái vụ kiện của giáo hạt Việt Nam kiện chúng ta thì nó vẫn còn đó trong tòa. However,
it would, a vote in favor of the resolution, in my opinion, would dramatically improve the church's position as to the Vietnamese district lawsuit, and I'll explain. Nhưng mà lý do khi mà chúng ta đồng ý để bãi bỏ hết tất cả những cuộc chuyện với giáo hạt Tây Nam á, thì cái vị trí của chúng ta đối với giáo hạt Việt Nam á, nó sẽ tốt hơn. In the prior attempt to resolve the dispute, the church and the Vietnamese district entered into a memorandum of understanding. Quý vị nhớ vào tháng 3 năm 2016 thì chúng ta có một cái buổi họp giảng hòa giữa Hội-Thánh Houston đây, giáo hạt Việt Nam với lại Tổng hội và cũng như là cái người quan sát đó là giáo hạt Tây Nam Hoa Kỳ. In that agreement, the Vietnamese district agreed not to oppose this church's decision to transfer into the southwestern district. Và trong cái buổi họp đó thì kết quả là giáo hạt Việt Nam đồng ý là sẽ không có chống lại những cái quyết định của Hội-Thánh chúng ta mà gia nhập giáo hạt Tây Nam Hoa Kỳ. So by these votes today, the church has transferred into the southwestern district, and I would suggest that this would be a problem that the district superintendents could work out, which I believe reasonably would lead to the Vietnamese district dropping the lawsuit. Và một khi mình hôm nay mình đồng ý gia nhập giáo hạt Tây Nam rồi đó, thì cái vấn đề kiện tụng giữa chúng ta với giáo hạt Việt Nam đó, thì ông giáo hạt trưởng chúng ta sẽ điều đình của họ vấn đề đó, thì trước sau giờ không phải bỏ thôi. I'm happy to answer any other questions about this if there's any. Otherwise, I'll step down. Quý vị có những câu hỏi gì liên hệ tới vấn đề luật pháp thì tôi sẽ trả lời. Okay. Mrs. Tron, does this answer your question? Yes. Thank you. Good question. Thank you. Are we ready for a vote? This vote supports the conclusion of litigations between this church and the Southwestern District and authorizes the attorney to take the actions to dismiss claims and causes of action against our district and to facilitate the same from our district attorneys. Và tổng biểu quyết 3 sẽ cho chúng ta là bãi bỏ hết tất cả những cuộc kiện giữa chúng ta với lại giáo hạt Tây Nam. Are we ready for a vote? Yes. Okay. All of those in favor of this resolution number 3, raise your hand and keep it up until you have been counted. Quý vị đồng ý bây giờ đây là tất cả trên đó luôn. Hôm nay 22, tính Anh với Lệnh Sơn luôn á. 22. Cậu lưu cái phiếu của cái chuyện mới đi ra, ông cho phép. Nếu không luôn là 23. Không, mình khỏi đọc đi kia. Cộng 2 có bên kia cộng 2 cộng cho bên 22. Hallelujah. 58 out of 58. The fourth resolution is the easiest, and that is, I talked earlier about in the Constitution about bylaws. Biểu quyết thứ tư rất là dễ, là vấn đề nội quy của Hội Thánh. And this last resolution is to develop bylaws that conform to the Constitution you have just adopted. Và chúng ta sẽ làm một cái nội quy mà đi theo đúng với lại cái hiến chương của Cộng hòa của Liên hệ. And the resolution gives you 60 days to submit those to me for approval. Và chúng ta có 60 ngày để nộp cái nội quy cho ông để ông chấp thuận hay không chấp thuận. Okay? Are there questions on this last resolution? I'll read the whole thing verbatim. To develop bylaws in conformity with the Uniform Constitution for accredited churches and submit those bylaws to the Superintendent, Southwestern District, for approval within 60 days of voting to join the district, which is 60 days from today. Tức là 60 ngày từ ngày hôm nay mình phải có cái tờ nội quy vô trong Cộng hòa. Như quý vị biết là chúng ta đã có cái bylaw rồi. Chúng tôi đã chấp hành. We currently have a bylaws, but chúng tôi sẽ ngồi lại sửa một số những cái điều cho nó thích hợp với lại cái
cái hiến chương của Tổng hội. And the governing board will make changes so that they will go with the uniform. Xong rồi tôi sẽ nhờ ông luật sư của mình, các vendor sẽ look it over and làm sự tuyên truyền. And then after that, we will give the bylaws to our attorney, and he will go over it before we submit to Dr. Scott. Okay, questions about this recommendation? Quý vị có câu hỏi về nghị quyết thứ tư này không? The other questions have been very good. Are we ready for a vote? I think we have hungry people in this room. Yeah. Okay. The resolution is to develop bylaws in conformity with the Uniform Constitution for accredited churches and to submit them to the district superintendent for approval within 60 days of today. Nghị quyết này là chúng ta có 60 ngày để nộp cái nội quy giáo hạn. All those in favor, say aye. And raise your hand and keep it up until the vote has been taken. Okay. You have every right to look at me and say, well, why are we still sitting here? We have completed the official business of this meeting. Hội đồng Bất Thường đã xong rồi. I want to thank every single one of you for being here. Cảm ơn quý vị đã có mặt ở đây. For the questions that you asked, they were very good questions. Cảm ơn quý vị có những câu hỏi rất là tốt. And most especially for voting to bring a conflict to an end. Và chúng ta đồng ý để cho cái sự tranh chấp của chúng ta với lại Tổng hội không còn nữa. I want to welcome this church to the southwestern district of the Christian Missionary Alliance. Tôi rất là vui mừng để mà chào mừng quý vị. That as your shepherd, bishop, district superintendent, I will do everything I can to make your inclusion in our district a wonderful experience in the year to come. Tôi hứa với quý vị là với quý vị là gia hạt tôi sẽ làm đủ mọi cách để cho quý vị có thể gia nhập Tây Nam Hoa Kỳ, gia hạt Tây Nam Hoa Kỳ một cách rất là tốt đẹp. Am I to understand there is a meal to follow? Is that true? Có đồ ăn. Yes. Let me offer. What's that? Yeah. Let me offer a prayer for the food here so that we can get moving into the line. Are we ready for that? By the way, one other thing. Some have asked me the question about Pastor Kui, and I will tell you that we are prepared to license Pastor Kui. There are a couple of items that he knows have to get into his official file in order for me to license him. But those are not major things, and he will have those accomplished shortly, and then we will issue a license to him as pastor. Có vị đã hỏi tôi về vấn đề sư quan niệm chúng ta sư quý thì theo cái thủ tục thì một sư quý sẽ có những giấy tờ để mà làm nộp vào với lại giáo hạt. Thì lúc đó chúng tôi sẽ cấp cái license để cho sư quý quản nhiệm ở đây. At this point, let me offer a prayer for the food, and then Mr. Tron has a few words to say of instruction. Heavenly Father, we thank you for the food that we are about to receive. We thank you for all good things that come from your hand. We thank you for this day, for the unanimous votes on these 4 resolutions, and the end to this the legal actions between a church and a district.
We thank you, Lord, for this very special day. We ask your blessing on our food, our fellowship, and this wonderful new relationship. In Jesus Christ we pray. Amen.